Bãi biển Ninh Mộng ngập trong sắc nắng vàng như rót mật. Những tia sáng sớm đầu tiên trải dài trên mặt nước lấp lánh như một tấm gương khổng lồ phản chiếu bầu trời trong vắt. Sóng biển nhẹ nhàng xô bờ, từng đợt một mang theo âm thanh rì rào quen thuộc của thiên nhiên đang thì thầm điều gì đó với những kẻ biết lắng nghe. Chính nơi này, một câu chuyện khiến cả mạng xã hội Trung Quốc phải bùng nổ đã bắt đầu. Ngày hôm đó, người dân địa phương kể rằng họ thấy một đôi nam nữ bước xuống từ chiếc xe màu kem đỗ ở bãi đậu gần khu resort. Chàng trai cao ráo, dáng người thẳng như đường chân trời, đội một chiếc mũ lưới chai đen đơn giản, còn cô gái thì nhỏ nhắn, mang chiếc váy trắng dài đến đầu gối, mái tóc được cột gọn nhưng vẫn để vài lọn rơi đầy tự nhiên. Không ai nghĩ rằng họ lại là hai cái tên đình đám, Hứa Khải và Đàm Tùng Vận. Không vệ sĩ, không trợ lý, không ánh đèn flash máy ảnh, chỉ có hai người, một biển trời rộng lớn và một bầu không khí nhẹ bẫng như buổi sáng đầu xuân. Cách họ đi bên nhau, không quá gần nhưng cũng chẳng hề xa, khiến người ta chỉ cần nhìn là hiểu, ở giữa họ có một loại ăn ý mà người ngoài không cách nào mô tả được. Khi mặt trời vừa nhô lên khỏi mặt biển, họ đã thong thả đi bộ trên bờ cát, mỗi bước chân để lại hai hàng dấu in song song như một minh chứng rằng họ đang cùng nhau nhìn về một hướng. Đàm Tùng Vận giang tay ra hứng gió,